thay mặt ban lãnh đạo tập đoàn, tôi xin được bày tỏ lòng cảm ơn chân thành và sâu sắc nhất đến tất cả quý vị, những người anh em luôn đồng cam cộng khổ, đồng hành, đồng cảm, cùng Hòa Bình đi qua bao gian nan thử thách, nhất là trong suốt 2 năm khó khăn vượt qua để cùng Hòa Bình làm nên những kỳ tích. Cùng chung tay xây đắp quê hương, nhà nhà xinh đẹp yêu thương, đại dương kia đường ta đi tới, màu xanh kia ta tưới nơi nơi, bình minh lên cây lá thêm tươi, người người vui ấm thêm tiếng.